Hello mọi người, lại là mình đây. Thì cái số ngày hôm nay sẽ là một cái số khá là đặc biệt so với lại những video lần trước. Thì hôm nay mình sẽ build full custom một cái chiếc bàn phím của Akko. Và chiếc bàn phím này rất là chất lượng. Cùng với đó là mình sẽ sử dụng những cái linh kiện như là switch và cây cáp cũng của Akko luôn. Và nếu như mà các bạn thích video lần này thì hãy ủng hộ chúng mình bằng một subscribe, một like và một comment nếu có thể nhé. Còn bây giờ thì bắt đầu thôi. Thì các bạn có thể thấy trên chiếc bàn mình, đây là chiếc bàn phím của Akko có tên là ACR Top 75. Thì ACR là viết tắt của cái từ Acrylic các bạn. Nhưng mà nguyên cái chiếc bàn phím này là nhôm hoàn toàn nha. Thì mình cũng không có hiểu là Akko họ đặt cái tên này là nó có dụng ý gì. Thì đây là cái chiếc bàn phím nó cũng còn nguyên siêu, thì mình chưa có khui ra. Bây giờ mình sẽ khui ra với các bạn luôn. Đó. Đầu tiên mà các bạn mở chiếc bàn phím này ra thì các bạn có thể thấy mình sẽ có một cái sách hướng dẫn sử dụng. Tiếp theo sẽ là một cái mạch PCB. Để mình lấy ra cho các bạn xem. Đây là mạch PCB của con ACR Top 75 lần này. Thì đây là một cái mạch PCB có độ dày là 1.2mm. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có hot swap của Scale. Và lưu ý là trên chiếc bàn phím này thì mình thấy là chiếc bàn phím này sẽ không có hỗ trợ LED RGB nha các bạn. Và đây là nó sẽ hỗ trợ cho chúng ta là hot swap, mạch xuôi và 5 pin. Đây. Vì đây là một cái chiếc bàn phím cao cấp, có thể gọi là một cái chiếc bàn phím cao cấp nhất hiện tại của Akko tại thị trường Việt Nam luôn. Thì cái chiếc bàn phím này nó sẽ cùng cái phân khúc với lại một cái chiếc bàn phím khác, nó tên là Akko Mod 007 V3 đó. Thì họ sẽ cung cấp cho chúng ta hai cái play. Thì cái play này các bạn có thể thấy là cái độ hoàn thiện rất là đẹp. Đây, một cái số những cái điểm này tí xíu là các bạn sẽ gắn O-ring bằng silicon vào đây. Đây là play bằng FR4. Và đặc biệt hơn thì chiếc bàn phím này cung cấp cho chúng ta tận hai cái play. Đó là play FR4, còn cái play này mới là nhân vật chính của ngày hôm nay. Và mình sẽ dự định là mình sẽ build ở trên cái play này. Thì các bạn có thể thấy đây là một cái chiếc play đồng. Và khi mà mình mở ra mình thấy hoàn thiện đẹp lắm các bạn ạ. Và nó có một cái trọng lượng khá là nặng. Chưa gì là mình đã thấy thích rồi đó. Cũng có một cái số điểm để các bạn có thể gắn O-ring bằng silicon vô, các bạn có thể nhìn thấy ở đây. Và cái hoàn thiện của nó thì rất là đẹp. Mình rất là thích. Tí xíu là mình sẽ build trên cái chiếc play này. Và lý do tại sao thì mình sẽ bật mí với các bạn sau nhé. Rồi để coi chúng ta còn có gì nữa. Đây là foam. Và với lần này thì Akko họ sẽ cung cấp cho chúng ta hai cái tấm foam. Đây là một cái foam PCB. Và cái này là một cái foam ở dưới cái play. Đây các bạn có thể thấy đây là hai tấm foam của chúng ta. Ok. Và điểm đặc biệt của cái chiếc bàn phím này á, so với lại những cái chiếc bàn phím khác là ngay từ đầu là họ đã hướng đến cái đối tượng là muốn build theo cái chiếc bàn phím này theo một cái cấu trúc là top mount chứ không phải là gasket mount. Nên là nó sẽ hạn chế rất là nhiều cái foam. Các bạn sẽ không thấy nhiều foam như trên những cái chiếc bàn phím khác đâu. Nhưng mà nếu như mà các bạn mua thích cái cách gõ cấu trúc của gasket mount thì các bạn có thể lựa chọn một cái chiếc bàn phím cũng cùng phân khúc với cái con này. Đó là con Akko Mod 007 V3 nhé. Thì đây là cái hộp phụ kiện. Mình thử xem là coi cái hộp phụ kiện này có gì nha các bạn. Còn gì nữa không? Rồi hết rồi. Đây là bộ stab Akko cung cấp cho chúng ta lần này. Coi thử coi trong cái stab này thì nó có cái gì nha các bạn. Đây là cái stab blade mount. Thì cái đây là các bạn mình có thể thấy là họ cũng có loop. Đây các bạn, không biết các bạn có thể thấy rõ không, nhưng mà họ cũng có một loop. Họ đã loop rồi, loop mỏng thôi. Họ sẽ cung cấp cho chúng ta một cái switch puller và một cái ốc lục giác. Ngoài ra thì cung cấp cho chúng ta thêm một cái key puller luôn. Ốc này là ốc dài. Ốc này chúng ta sẽ bắt thẳng trực tiếp vào cây luôn. Đây là ốc stand off, dùng để bắt vào những cái play, để cố định cái play cho nó chắc chắn hơn. Đây. Ngoài ra thì đây vẫn còn một cái phần là cái phần mà gần phần này là phần fit.
silicone mà hồi nãy mình nói là các bạn sẽ gắn ở trên cái blade đây, thì đây là cái fit của nó. Chúng ta sẽ có thêm một cái cọng dây rất là bình thường của Akko, cũng không có vấn đề gì. Một đầu USB Type A và đây là một đầu Type C xuất vào để cắm vào chiếc bàn phím này. Thì đây là một cái chiếc bàn phím nó chỉ có hỗ trợ đúng một mod thôi, đó là hỗ trợ mod có dây. Đây không phải là một cái chiếc bàn phím mà hỗ trợ 3 mod nha các bạn. Tiếp theo sẽ là nhân vật chính của chúng ta. Đây là cái phần vỏ cây của cái chiếc bàn phím lần này. Mình sẽ lấy ra cho các bạn coi. Rồi, mình sẽ để cái hộp này qua đây, các bạn thấy là không còn gì nữa đâu. Đây. Và với cái vỏ cây lần này thì các bạn có thể thấy là Akko họ hoàn thiện sản phẩm lần này rất tốt. Cái lớp anode thì các bạn khi mà mình sờ thì mình cảm thấy nó rất là mịn, và từng chi tiết thì được CNC rất là chỉnh chu. Và theo mình thấy đây là những cái chi tiết dù nhỏ nhưng nó rất đẹp. Vỏ cây này nó sẽ được chia ra làm 2 phần. Các bạn có thể thấy đây là phần ở bên trên nè, phần top cây, và phần này là phần ở bên dưới. Thì ở phần bên dưới này nó sẽ có một cái tấm silicone rất là dày, và cái tấm silicone này đó, bạn thấy không? Và tấm silicone này nó sẽ có cái nhiệm vụ là triệt tiêu những âm thanh, làm cho cái chiếc bàn phím này nó không có bị vang. Và ngoài ra thì cái tấm silicone này nó cũng sẽ tạo thêm cho chiếc bàn phím này một cái trọng lượng nặng hơn một tí. Nó sẽ làm cho mình cảm giác mà khi cầm cái chiếc bàn phím này sẽ đầm hơn rất là nhiều. Thì với cái cấu trúc mà top mount này thì chiếc bàn phím này nó không giống như những cái chiếc bàn phím các bạn thường hay thấy hiện nay, đó là cái cấu trúc mà gasket mount. Thì chiếc bàn phím này có cấu trúc là top mount. Thì đây là một trong những cái cấu trúc mà được rất nhiều những cái người chơi phím cơ yêu thích, vì cái cảm giác gõ của nó đem lại là rất tốt. Và thường với những cái chiếc bàn phím top mount này thì nó sẽ có toàn bộ cái kết cấu cảm giác rất là chắc chắn và vừa vặn, không có vết hở và rất dễ dàng cho việc lắp đặt. Thì tiếp sẽ là cái switch mà mình sử dụng cho cái con phím lần này. Thì đầu tiên nói một chút đi. Đầu tiên thì mình có phân vân giữa ba cái loại switch là switch Rim Blue đây chứ, Rim Blue đây và Rim Yellow của Akko. Thì hai cái loại switch này nó sẽ có giá thành rẻ hơn so với lại cái switch piano này. Nhưng mà mình cũng muốn thử xem là những cái gì mà Akko họ quảng cáo là coi có đúng hay không. Thì mình thử luôn với lại cái loại switch cao cấp nhất của họ, trên chiếc bàn phím cao cấp của họ luôn. Đây là switch CS Piano, một trong những cái loại switch mà mới nhất của Akko hiện tại. Và theo những gì mà hãng quảng cáo thì đây là cái loại switch mà họ đã lúp tay sẵn ngay từ đầu. Thì đúng rồi, mình có cảm giác là gõ khá là mượt. Và đây là một cái loại switch có 5 pin nha các bạn. Đây. Tiếp theo sẽ là một cái phần quan trọng không kém. Cây đã có rồi, switch đã có rồi, thì cái phần cuối cùng chắc chắn phải là cây cáp, chứ không phải là phần nào được. Và cây cáp mình chọn cho cái chiếc bàn phím lần này đó là cây cáp Black & Cyan, cũng của Akko luôn. Và với cái bộ cây cáp lần này thì nó sẽ có một cái màu xanh khá là đặc trưng, đó là màu xanh cyan. Thì giờ mình sẽ mở ra cho các bạn xem luôn. Mở đâu rồi ta? Đây. Không biết các bạn có thể thấy không? Mình sẽ có thêm một cái switch keyboard nè. Đó. Ráp xong bộ này là có tận 2 cái keyboard. Đây, chất lượng hoàn thiện sản phẩm cũng rất là ok. Rồi, đó là toàn bộ tất cả những gì mình cho chiếc bàn phím này. Còn bây giờ thì bắt đầu thôi.